Mến chào quý cô dì chú bác, anh chị em và cùng các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt mẫu đầm dạ hội đuôi cá như trên theo yêu cầu. Và để thực hiện mẫu đầm này theo số đo như trên, bạn cần chuẩn bị vải là 2,5 mét vải, khổ vải từ 1,50 m trở lên ạ. Và chất liệu vải là phi lụa mờ hoặc là phi bóng mờ sẽ đẹp nhất ạ. Mình luôn chọn công thức cắt dễ nhất và chia sẻ một cách tỉ mỉ để cho các bạn mới học may xem ai cũng có thể làm thành công một cách dễ dàng. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều thiếu sót, rất mong mọi người thông cảm và góp ý giúp, chân thành cảm ơn rất nhiều ạ. Một lần nữa Oanh mến chào quý cô dì chú bác, anh chị em và cùng các bạn đã quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt mẫu đầm dạ hội như trên theo yêu cầu. Và mẫu đầm này rất là nhiều chi tiết. Nếu các bạn quan tâm đến mẫu thì mời các bạn xem cho hết video để nắm bắt rõ, để mình được thực hành cho tốt hơn nha. Và mẫu đầm hôm nay ở dưới phần chân ngực có xếp ly. Và mình cũng muốn chia sẻ với các bạn là hai phương pháp xếp ly, để cho các bạn cảm thấy phương pháp nào thuận tiện và dễ cho các bạn thì các bạn có thể làm nha. Giờ mời tất cả mọi người cùng làm với Oanh ạ. Chúng ta cắt rập thân trước. Bạn chuẩn bị giấy gập đôi lại như thế này ạ. Đây là sóng giấy gập lại ạ. Bạn gạch một đường thẳng vuông góc trên đầu giấy. Sau đó bạn tính vào cổ cơ bản là 5,5 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng vai bằng 1/2 của vai. Vai 35 là được 17,5 cm. Tiếp đó chúng ta tính xiên vai là 4 cm. Nếu vai của bạn hơi ngang thì bạn tính bằng 1/10 của vai nha. Và tiếp đó chúng ta tính hạ nách bằng 1/4 của vòng ngực trừ lại 1 cm. 1/4 của vòng ngực 82 là được 20,5 cm. Và trừ lại 1 cm thì chúng ta có hạ nách là 19,5 cm. Và bạn lưu ý khi tính hạ nách thì bạn để đầu thước từ trên đường vuông góc này ạ. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đầu ngực là 24 cm. Và sau đó chúng ta tính hạ chân ngực là 31 cm. Mẫu đầm này là bạn phải lấy số hạ chân ngực nữa nha. Và tiếp đó chúng ta tính hạ eo là 37 cm. Và tiếp đó chúng ta tính dài đầm là 120 cm. Bạn tính dài đầm theo số đo của các bạn nhé. Mẫu đầm dạ hội này thì chúng ta cần độ dài phủ gót chân ạ. Nhưng bạn thông cảm bàn của mình là không đủ nha, cho nên mình chỉ tính là 120 cm thôi ạ. Về đây là lai đầm. Đây là đường hạ eo. Đây là đường hạ chân ngực. Đây là đường hạ đầu ngực. Và đây là đường hạ nách. Và tiếp đó đây là đường xiên vai. Và tiếp đó chúng ta tính hạ điểm mông cho đầm. Bạn tính bằng 1/2 của vai cộng thêm 2 cm. 1/2 của vai 35 là được 17,5 cm và cộng thêm 2 cm là chúng ta có hạ điểm mông cho đầm này là 19,5 cm. Đây là điểm mông. Và tiếp đó chúng ta tính hạ điểm nhấn cho đầm đuôi cá. Nếu bạn có lấy số đo trong cơ thể thì bạn tính, còn nếu bạn không lấy số đo thì bạn tính từ ngay điểm mông bạn hạ xuống là từ 22 đến 23 cm ạ. Phụ thuộc vào người cao hoặc người thấp, tối đa là 25 cm nha. Mẫu đầm này chúng ta hạ điểm nhấn đuôi cá là 23 cm. Đây là đường mà chúng ta nhấn đuôi cá. Và các bạn lưu ý điểm mà để chúng ta nhấn đuôi cá cho đầm thì bạn tính từ ở dưới gối lên là từ 7 đến 8 cm là vừa đẹp ạ. Và mẫu đầm này buộc các bạn phải đo điểm hạ chân ngực. Và cách đo của hạ chân ngực này thì bạn để thước từ ngay đầu vai, bạn đo băng qua đầu đỉnh ngực
Và xuống nhấn qua khỏi trái ngực của chúng ta là để bạn lấy số đo hà chân ngực nha. Đây là điểm hà chân ngực của đầm chúng ta hôm nay. Còn nếu bạn không có lấy số đo điểm hà chân ngực thì bạn tính từ điểm eo lên từ 6cm đến 6,5cm ạ. Và mẫu đầm hôm nay thì mình cắt trên size S ạ. Nếu các bạn có size S thì các bạn dùng công thức của mình nha. Hoặc là các bạn có size M thì các bạn cộng thêm mỗi vòng là 0,5cm. Hoặc là size L thì các bạn cộng thêm mỗi vòng là 1cm. Ở mỗi một size thì các bạn cộng nấc lên thêm là 0,5cm cho mỗi vòng ạ. Tiếp đó chúng ta tính rộng ngực bằng 1/4 của vòng ngực cộng 2cm cử động dành cho vải không co giãn. Còn nếu vải của bạn có co giãn nhẹ thì bạn tính bằng 1/4 của vòng ngực cộng 1,5cm cho cử động. Hôm nay chúng ta cắt trên vải không co giãn ạ. 1/4 của vòng ngực 82 là được 20,5cm và cộng thêm 2cm cử động là chúng ta có rộng ngực 22,5cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo bằng 1/4 của vòng eo cộng 3cm bên và 1cm cho cử động là dành cho vải không co giãn. Còn nếu vải của bạn có co giãn nhẹ thì bạn tính bằng 1/4 của vòng eo cộng 3cm bên và 0,5cm cho cử động. 1/4 của vòng eo 66 là được 16,5cm và cộng thêm 4cm là chúng ta có 20,5cm cho rộng eo ạ. Và tiếp đó chúng ta tính rộng mông bằng 1/4 của vòng mông cộng 1cm cử động là dành cho vải không co giãn. Còn nếu vải của bạn có co giãn nhẹ thì bạn tính bằng 1/4 của vòng mông cộng 0,5cm cử động. 1/4 của vòng mông 86 là được 21,5cm và cộng thêm 1cm là chúng ta có rộng mông 22,5cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng đùi cho phần đuôi cá thì bạn tính bằng vòng mông trừ lại 1,5cm. Vòng mông là 22,5cm trừ lại 1,5cm thì chúng ta còn là 21cm. Bởi vì mẫu đầm này là phần đuôi cá nhẹ thôi ạ, cho nên chúng ta không có nhấn nhiều nha. Và tiếp đó chúng ta tính rộng phần lai cho đầm đuôi cá. Phụ thuộc vào sở thích của các bạn muốn độ xòe đuôi cá nhiều hoặc ít nữa ạ. Hôm nay mẫu đầm này thì chúng ta tính bằng số đo rộng mông cộng thêm 8cm. Số đo rộng mông là 22,5cm cộng thêm 8cm là chúng ta có độ xòe đuôi cá này là 30,5cm. Và tiếp đó chúng ta vẽ sườn. Trên đầu sườn bạn lưu ý vẽ thẳng xuống từ 1,5cm cho đến 2cm ạ. Sau đó bạn mới uốn cong đường sườn nha. Sau đó ở dưới phần lai bạn sa vạt lên là 4cm. Bạn sa vạt lai lên đến 2/3 của lai ạ. Và đây là đường mà chúng ta rã chân ngực. Đây là đường eo. Và trong mẫu ở phần giữa này là chúng ta có bảng rã eo như thế này nha. Và tiếp đó chúng ta tính vào cổ là bằng 1/5 của vòng cổ cộng 3cm. 1/5 của vòng cổ 34 là được 6,8cm và cộng thêm 3cm là chúng ta có vào cổ áo này là 9,8cm. Mình tính chẵn là 10cm luôn nha. Có nghĩa là theo công thức thì chúng ta có vào cổ áo này là 9,8cm nhưng mình lấy chẵn là 10cm luôn ạ. Và tiếp đó chúng ta tính xuống cổ là bằng vào cổ cộng thêm 2cm là chúng ta xuống cổ này là 12cm. Phần bên trong này bạn cũng lấy xuống là 12cm ạ. Và mẫu áo này ở dưới phần chân ngực có phần xếp ly. Hôm nay chúng ta
Có hai phương pháp để xếp ly cho nên chúng ta phải mở ly sườn nha. Đây là điểm hạ nách của đầu sườn. Bạn tính xuống là 9 xăng. Và sau đó từ sống giấy chúng ta tính vào bên là 8.5 xăng. Và bạn tính từ eo xuống là 15 xăng để chúng ta tính cho đuôi bên. Bạn mở bên theo số đo mà mình đã cộng là mỗi bên 1.5 xăng là 3 xăng cho hai bên. Và đây là điểm mà chúng ta xuống 9 xăng để mở ly sườn. Bạn để thước vẽ thẳng lên đến đầu đỉnh ngực như thế này ạ. Và sau đó từ ngay điểm này thì bạn mở bên lên là 4 xăng. Chúng ta mở bên sườn để xếp ly cho nên bạn còn mở độ bên sườn cho nhiều hơn một chút là thông thường nha. Và tiếp đó từ điểm 4 xăng bạn vẽ nối ra đây là chúng ta có bên sườn. Và bạn chia đường bên sườn này ra lấy một dấu ở giữa. Sau đó bạn vẽ như thế này. Từ vẽ thẳng xuống điểm này. Và tiếp đó bạn vẽ lướt xuống đường eo. Có nghĩa là chúng ta nhô điểm này lên một chút khi chúng ta khép bên sườn. Sau đó chúng ta điều chỉnh lại đường sườn nha. Và đây là điểm mà chúng ta vừa tính vào cổ. Đây là điểm mà chúng ta vừa tính xuống cổ. Và mỏng cổ này thì có độ tim bầu xuống. Vì vậy bạn tính độ sâu xuống là theo độ sâu của áo cổ tim nha. Có nghĩa là bạn lấy độ sâu xuống là 19 xăng. Và tiếp đó bạn để thước từ đầu vai đến điểm vào cổ. Sau đó điểm vai này thì bạn chia ra lấy 1/2. Và tiếp đó thì bạn để đầu thước vuông góc theo chiều đầu vai như thế này đến điểm mà chúng ta chia ra 1/2 ở đây. Và bạn vẽ thẳng xuống đây. Bạn vẽ thẳng theo chiều thước nha. Là ở điểm này là độ xiên theo chiều đầu thước ạ. Và đây là điểm hạ nách của đầu sườn áo, bạn lấy vào là 4 xăng ạ. Và tiếp đó từ điểm 4 xăng đến điểm ngay góc, bạn gạch chéo lên như thế này. Và tiếp đó ở điểm này thì bạn uốn cong vòng nách lại nha. Mẫu đầm này là chúng ta cắt theo phương pháp là tay ráp lăng ạ. Và sau đó đây là điểm mà chúng ta hạ cổ để rã miếng yếm ở phần giữa của cổ. Từ sống giấy bạn tính vào là 2 xăng. Bởi vì điểm này là chúng ta có rã một miếng để khi bạn thay vào đó là một miếng lưới cùng màu ạ. Và đây là điểm ở dưới chân ngực, từ sống giấy bạn lấy vào là 0.7 xăng. Và sau đó bạn để thước từ điểm 2 xăng vẽ thẳng xuống ngay điểm 0.7 xăng như thế này ạ. Và tiếp đó thì phần này mình vẽ cong lại. Chúng ta có phần vẽ cong như thế này. Để tính điểm xéo thì bạn để thước như thế này. Bạn để thẳng ra, chúng ta có độ cong là 1.5 xăng nha. Và miếng tam giác ở phần giữa ngực này thì chúng ta thay vào đó là lưới hoặc là von cùng màu ạ. Chúng ta vừa vẽ xong phần rập của thân trước, bây giờ chúng ta cắt ạ. Và khi bạn cắt phần trên cổ thì bạn lưu ý giữ lại ở điểm này để chúng ta thay vào đây là độ dài của tay nhé. Bây giờ tiếp tục chúng ta cắt thân sau ạ. Giờ mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt rập đầm cho thân sau ạ. Chúng ta cắt thân sau, bạn xếp giấy gập đôi lại như thế này nha. Bởi vì chúng ta rã sống lưng sau và vào dây kéo ở phía sau ạ. Và tiếp đó từ 2 miếng giấy bạn lấy vào là 12 xăng. Sau đó bạn gạch nối 12 xăng này lại là một đường thẳng. Mẫu đầm đuôi cá hôm nay là thân sau chúng ta có phần dài hơn và đổ xuống ở phía sau. Khi chúng ta mặc là phủ gót giày là nó sẽ đẹp nha. Cho nên chúng ta phải còn độ xòe ra là 12 xăng ở đây ạ. Và tiếp đó chúng ta đặt rập giấy của thân trước lên thân sau như thế này cho thật thẳng. Bạn lưu ý sống giấy của thân trước trùng lên với đường 12 xăng của thân sau này cho thật thẳng nha.
Đây ạ. Và đây là đầu cổ của thân trước. Bạn lấy lên là 3 xăng. Bạn gạch thẳng 3 xăng này lại. Và sau đó bạn tính độ ngang rộng cổ của thân trước là bao nhiêu. Và bạn lấy lên độ ngang rộng cổ của thân sau là cộng thêm 0,5 xăng. Có nghĩa là của thân trước là 11 xăng. Thì ở đây của thân sau là mình tính là 11,5 xăng. Cổ của thân sau lúc nào cũng rộng hơn là cổ của thân trước. Để khi chúng ta mặc đầm lên là cổ của thân sau rộng hơn để làm cho cổ của thân trước được căng hơn ngay điểm này ạ. Và chúng ta có 4 xăng cho bên sườn. Để khi chúng ta khép lại bên sườn thì bây giờ chúng ta phải trừ 4 xăng này ra. Đây là điểm hạ nách. Bạn lấy xuống là 2 xăng. Có nghĩa là bạn chia đều ra cho hai đầu để bạn trừ bên sườn này ra nhé. Khi chúng ta khép lại ạ. Là đây là 2 xăng. Sau đó đây là điểm lai, bạn cũng trừ lên là 2 xăng. Đây là điểm hạ nách của chúng ta thân sau. Đây là điểm hạ eo. Và đây là điểm mông. Và đây là điểm mà chúng ta nhấn đuôi cá. Và cổ của thân sau thì chúng ta còn hơi độ cong nhẹ. Bạn lấy xuống là 2 xăng. Để chúng ta vẽ có độ cong nhẹ cho cổ thân sau ạ. Đây ạ. Và tiếp đó phần thân sau có độ dài hơn là phần thân trước một chút. Để khi chúng ta mặc lên là độ này xòe và đổ mạnh ra ở phía sau. Khi bạn mặc lên là được phủ gót giày và nó được xòe ra ở phía sau rất là đẹp ạ. Cho nên đây là điểm lai của thân trước. Bạn lấy xuống là 10 xăng. Và ngay điểm này là bạn vẽ thẳng nha. 10 xăng ở đây. Bạn làm dấu độ rộng xòe của thân trước. Sau đó thì bạn vẽ thân sau như thế này. Đây là phần đuôi của thân sau. Khi mình mặc lên là độ xòe ở thân sau rất là đẹp. Bạn đi là tự động độ xòe của thân sau bung ra là một cái đuôi cá rất là đẹp ạ. Điểm này nha. Và bây giờ chúng ta lấy rập của thân trước ra và tiếp tục vẽ cho thân sau ạ. Đây là đường hạ nách của thân sau. Đây là đường eo của thân sau. Đây là đường mông của thân sau. Và đây là điểm nhấn đuôi cá của thân sau. Và đây là đường sống lưng điểm ngang ngực của thân sau. Bạn giảm vào là 0,5 xăng. Và đây là đường sống lưng ngay điểm eo. Bạn giảm vào là 1 xăng. Và đây là điểm mông. Bạn giữ lại, không giảm. Và đây là điểm nhấn đuôi cá. Bạn giảm vào là 1 xăng. Và dưới phần lai thì bạn muốn độ xòe nhiều thì bạn cứ lấy ra từ 12 đến 15 xăng. Mẫu hôm nay là mình lấy trung bình là 12 xăng nha. Và tiếp đó chúng ta vẽ sống lưng. Từ ngay đầu cổ bạn xuống khoảng 2 xăng. Và từ điểm 2 xăng bạn vẽ uốn sống lưng lại. Đi đến điểm eo. Sau đó bung ra ngay điểm mông. Và từ điểm mông thì bạn giảm nhẹ lại xuống dưới điểm nhấn đuôi cá. Và từ điểm nhấn đuôi cá thì bạn mới xòe ra. Còn nếu thân sau mà các bạn không muốn xòe nhiều thì các bạn có thể là giảm lại. Hoặc là các bạn không muốn xòe thì các bạn có thể cắt thẳng luôn nha. Bởi vì thường là đuôi cá ở thân sau. Thân trước là chúng ta có xẻ lên vế cho nên chúng ta không còn đuôi cá nhiều. Nhưng thân sau bạn phải còn có độ xòe cho đuôi cá. Khi bạn mặc bạn bước đi thì độ xòe của đuôi cá phối hợp với phần xẻ đùi ở phía trước là đầm của bạn thật sự lên rất là đẹp ạ. Và tiếp đó chúng ta tính rộng ngực cho thân sau bằng rộng ngực của thân trước trừ lại 1 xăng. Rộng ngực của thân trước là 22,5 xăng thì bây giờ chúng ta có rộng ngực của thân sau là 21,5 xăng. Bạn lưu ý khi bạn tính rộng áo là bạn tính từ đường mà chúng ta đã uốn sống lưng rồi nha. Có nghĩa là đường cong này ạ.
Còn đường thẳng bên ngoài này là để chúng ta vẽ pen cho được thẳng à. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo cho thân sau bằng rộng eo thân trước trừ lại 1 cm, là chúng ta có rộng eo thân sau là 19,5 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng mông cho thân sau bằng rộng mông thân trước trừ lại 0,5 cm. Rộng mông thân trước 22,5 cm thì bây giờ chúng ta còn rộng mông thân sau là 22 cm ạ. Và sau đó chúng ta đo, và ở điểm ngang điểm nhấn này là bao nhiêu thì thân sau điểm này là bạn cũng lấy giảm lại là 0,5 cm ạ. Bạn tính từ ở điểm này nha, có nghĩa là chúng ta đều tính từ ở đường mà đã vẽ sống lưng rồi ạ. Tính từ ở điểm này ạ. Và bây giờ chúng ta vẽ sườn áo. Bạn lưu ý đầu sườn áo bạn vẽ thẳng xuống từ 1,5 cm cho đến 2 cm ạ. Và đây là từ điểm đầu sườn, bạn lấy vào là 3 cm để chúng ta vào hốc nách tay cho thân sau ạ. Và sau đó bạn để thước như thế này, từ điểm 3 cm đến điểm cổ bạn vẽ thẳng lên. Và tiếp đó từ điểm này thì bạn lấy lên là 5 cm. Từ điểm 5 cm bạn uốn cong vòng nách lại ạ. Bạn có đường hốc nách tay của thân sau như thế này ạ. Và tiếp đó đây là đường ngang ngực, bạn lấy xuống 2 cm để chúng ta lấy đầu bên cho thân sau. Và sau đó chúng ta tính vào bên cho thân sau là bạn tính từ đường mà chúng ta đầu tiên vào 12 cm đây nha, có nghĩa là đường thẳng ngồi ạ. Bằng công thức tính vào bên thân trước cộng thêm 1 cm là chúng ta có vào bên thân sau 9,5 cm. Bạn lấy độ dài của đuôi bên đầm là tính từ eo xuống là 15 cm. Sau đó bạn mở bên ra là 2,5 cm cho hai bên. Có nghĩa là giảm 0,5 cm so với lại thân trước à. Và chúng ta vừa vẽ xong thân sau, bây giờ chúng ta cắt ạ. Và đây là thân sau chúng ta vừa cắt xong à. Giờ mời tất cả mọi người cùng mình tiếp tục cắt rập cho tay áo. Và mẫu tay áo hôm nay là có xếp ly ở trên vai và ở giữa sống tay, có xếp ly xoắn để cho được bung tay áo lên cho đẹp à. Và bạn còn chuẩn bị giấy để cắt rập gập đôi lại như thế này à. Đây là sống giấy gập đôi lại ạ. Bạn gạch một đường thẳng để lấy vuông góc trên đầu giấy. Tiếp đó từ sống giấy bạn lấy vào là 5 cm. Sau đó điểm 5 cm này bạn nối lại một đường thẳng. Và bạn lưu ý khi bạn tính dài tay là tính từ điểm đầu vai đến điểm vào cổ này là bao nhiêu để cộng thêm cho độ dài tay ạ. Bởi vì tay gấp lăng là thường liền lên với lại vai, cho nên bạn cộng thêm để cho đủ dài tay, chứ không là bị hụt tay nhé. Bạn cộng ở đây ạ. Và chúng ta điểm này là 4 cm ạ. Sau đó bạn tính dài tay. Mẫu tay áo này là hơi dài một chút. Dài tay áo 24 cm và cộng thêm 4 cm cho độ bấu vai của trong thân áo nữa là 28 cm. Là chúng ta có dài tay 28 cm ạ. Đây là lai tay. Và tiếp đó từ điểm đầu vai đến điểm mà chúng ta xuống cổ như thế này là bao nhiêu? Đây là 9,5 cm. Và tiếp đó bạn tính từ điểm 5 cm ra đến đây là 9,5 cm. Đây là điểm mà chúng ta hạ cổ nha. Bạn lưu ý khi chúng ta tính rộng tay là tính từ đường này ạ.
Còn 5 xăng bên ngoài này là để chúng ta xếp ly ạ. Cho nên chúng ta không tính nha. Và bạn tính từ đây ạ. Và tiếp đó chúng ta tính rộng tay bằng hạ nách trong thân áo trừ lại 1 xăng. Hạ nách trong thân áo là 19,5 xăng. Trừ lại 1 xăng là chúng ta có rộng tay áo này là 18,5 xăng. Là bạn tính từ đường này ạ. Và tiếp đó bạn đặt vòng nách tay của thân sau lên. Bạn xoay chuyển như thế này. Từ ngay điểm rộng tay lên đến điểm rộng cổ. Bạn xoay chuyển hai điểm này được ghép lại với nhau. Sau đó bạn lấy dấu cho vòng nách. Bạn lưu ý là vòng nách của thân sau nhé. Bởi vì vòng nách thân sau dài hơn vòng nách thân trước. Cho nên bạn cắt là vòng nách thân sau. Sau đó chúng ta sẽ điều chỉnh lại vòng nách của thân trước sau. Và đây là vòng nách của thân sau của chúng ta. Đây là điểm mà chúng ta hạ độ sau. Và tiếp đó chúng ta tính cửa tay bằng rộng tay trừ lại 2 xăng. Rộng tay là 18,5 xăng. Bây giờ chúng ta trừ lại 2 xăng là bây giờ còn cửa tay là 16,5 xăng. Sau đó bạn vẽ xuyên xuống như thế này. Bây giờ chúng ta cắt ạ. Và đây là tay áo của chúng ta. Đây là tim giữa của tay. Đây là rặp thân trước. Vòng nách đây là hồi nãy chúng ta rặp của thân sau. Còn bây giờ chúng ta rặp vòng nách cho thân trước. Bạn lấy rặp lên như thế này nha. Bạn so lên ạ. Và vòng nách của thân trước ngay điểm này hơi sâu một chút. Sau đó bạn để thước như thế này. Bạn vẽ hơi cong nhẹ xuống ngay điểm của nách thân trước. Bây giờ chúng ta gọt ạ. Chúng ta làm dấu cho nách thân trước. Và sau đó từ ở đường này bạn lấy xuống là 3 xăng. Và ở cửa tay bạn có bo tay thì bạn trừ ra bo tay từ 4 đến 5 xăng. Mẫu tay này là mình trừ ra 4 xăng bo lai tay ạ. Bây giờ bạn cắt điểm này ra. Và đây là bo lai tay. Để hai phần này qua một bên. Bạn xếp đôi tay lại như thế này à. Và đây là sống giữa của tay. Bây giờ chúng ta tính chia ly ra để cắt giãn rặp ạ. Từ trên đầu vai bạn lấy xuống là 4 xăng. Bạn chia đều ra là 4 xăng nha. Có nghĩa là bạn chia ra ở sống giữa này là 3 ly ạ. Sau đó bạn để thước, bạn gạch thẳng như thế này. Và tiếp đó chúng ta cắt ra. Khi bạn cắt bạn giữ lại khoảng 0,2 xăng ở điểm này để chúng ta giãn rặp để xếp ly nhé. Và khi bạn cắt ra xong, bạn giãn rặp ra như thế này. Là chúng ta có 1, 2, 3 ly ở đây ở sống giữa nha. Và mình ví dụ đây là vải, bạn xếp đôi lại như thế này. Khi bạn cắt trên vải, sau đó bạn đặt rặp tay lên. Bạn để đường này là thật thẳng. Đây là vải dọc và đây là vải ngang nha. Bạn mở rặp này ra, mỗi ly là 4 xăng ạ. Sau đó bạn vẽ. Và bắt đầu ở điểm này thì bạn vẽ hơi màu nhẹ lại. Khi
khi bạn cắt là bạn chừa đường may ra như thế này ạ. Ở điểm này, đây là đường sườn của tay là từ 1.5 cm cho đến 2 cm. Ở đây là 1 cm và ở đây là 1 cm nhé. Bởi vì ở trên là một đỗi nữa chúng ta còn may một miếng nẹp vào nữa ạ. Và sau đó bạn lấy dấu cho các ly này. Bây giờ các ly này thì có dấu sẵn đây. Bây giờ từ ở dấu này bạn xếp ngược lên nha, và bạn ghim kim. Tiếp đó từ dấu này bạn xếp nốt lên. Tiếp đó từ dấu này thì bạn cũng xếp nốt lên như thế này. Bạn lưu ý bạn xếp ly như thế này là bên mặt trái của vải nha. Sau đó bạn may một đường chỉ và 1 cm từ trên xuống dưới như thế này ạ. Khi may xong bạn lưu ý ủi đường chỉ cho thật thẳng, rồi bạn lật qua bên phải như thế này ạ. Chúng ta có 3 ly như thế này ạ. Múi xoắn như thế này, 1, 2, 3. Và đây là điểm giữa ở sống tay. Còn phần trên này thì bây giờ chúng ta xếp ly, hoặc bạn thay vào đó là nhúng ạ. Bạn xếp ly, hai bên đấu lại, và sau đó thì mỗi bên là 2 ly, cả thân trước và thân sau nha. Mình vừa xếp xong. Khi bạn xếp xong ở phần trên này, đây là phần ở trên vai nè. Có nghĩa trên vai này bạn cũng có thể thay thế vào là nhúng cũng được, hoặc xếp cũng được, phụ thuộc vào sở thích của mình nha. Và ở chính giữa này thì bạn có 2 ly bạn đấu lại ở chính giữa, sau đó mỗi bên thêm 2 ly nữa. Và khi bạn đo ở điểm này thì bạn tính theo số đo là thân trước là 9.5 cm, thân sau là 6.5 cm. Bởi vì thân sau khi chúng ta cắt thân sau là lên thêm 3 cm nữa, là trừ ra 3 cm là còn 6.5 cm. Tổng cộng lại là 16 cm ở điểm này. Và bạn gặp đôi vải như thế này. Đây là vải ngang nha, bạn cắt điểm này là vải ngang. Và bạn tính là 3 cm, hồi nãy chúng ta trừ ở phần trên này ra. 3 cm cộng thêm 1 cm nữa là 4 cm. Phần rập của nách trước hồi nãy chúng ta chưa có trừ đúng không ạ? Bây giờ bạn trừ nách trước ra nhé. Và bây giờ chúng ta cắt giảm nách thân trước và làm dấu nách thân trước ạ. Và đây là miếng nẹp ở trên vai, chúng ta cắt ra theo thông số như ban đầu mà chúng ta đã cắt từ trong rập ra ạ. Là khi bạn may là bạn may 2 mí úp vô như thế này. Đây là phần vai ở trên. Và ở dưới này thì cửa tay khi bạn cắt này ra là 10 cm ạ. Và bạn gặp đôi lại như thế này. Còn độ dài là bằng cửa tay của bạn cộng thêm 2 cm cử động. Và bạn lưu ý miếng bo lai tay bạn cắt bằng vải ngang. Miếng bo trên phần cổ bạn cũng cắt bằng vải ngang nha. Và sau lai tay thì phần dưới này thì bạn cũng xếp đi phần ly, bạn cũng xếp chụm lại để nó đấu lại, để nó bung được cái phần ở giữa này lên. Bạn xếp làm sao? Bạn đo ở đây là nó bằng chưa? Đây ạ. Và tay của chúng ta là như thế này ạ. Đây là ở giữa này là chúng ta có xếp xoắn nè, bạn thấy nó xoắn không? Mình vừa đặt tay lên hình tượng của Malaken để cho các bạn xem phông tay của chúng ta, và tay của chúng ta là như thế này ạ. Và bây giờ mời mọi người cùng mình tiếp tục quay lại thân trước để chúng ta ra kiểu ạ. Bây giờ chúng ta cắt phần nẹp này ra nhé. Để phần này qua một bên. Và bây giờ phần dưới này thì chúng ta có điểm rã. Bây giờ bạn canh ở đường bên nè, đường thẳng nè, bạn canh thẳng xuống đây. Có nghĩa là chúng ta rã một bên theo đường bên nhé, có nghĩa từ bên thẳng xuống ạ. Nhưng mà chúng ta rã cong cho nên bạn vẽ lên đến đây thôi. Sau đó đây là điểm mông thì bạn mới từ điểm mông nè, bạn vẽ hơi cong nhẹ xuống.
đến điểm rã này. Điểm này, ở trên này bạn vẽ cong xuống đến ngay điểm này là điểm mà chúng ta nhấn đùi nè. Điểm này là điểm mà để cho các bạn xẻ này. Thì khi bạn bước đi thì tự động chỗ này sẽ được xòe tách ra hai bên, rất là đẹp ạ. Và bây giờ chúng ta cắt phần này ra. Trước khi bạn dặn ra kiểu thì bạn cắt điểm này ra, sau đó bạn cắt ở phần này là nhân 2 cho lớp trong và lớp ngoài nha. Có nghĩa là ở đây là hai lớp. Và ở điểm này cũng vậy, bạn cũng cắt ở phần này là hai lớp. Toàn bộ mẫu đầm này là bạn cắt hai lớp. Nếu bạn may bằng mẫu đầm này bằng phi bóng mờ thì bạn may hai lớp. Lớp trong bạn chọn vải hơi mỏng một chút nha, để cho đẹp ạ. Và ở đây bạn cũng nhân 2, có nghĩa là chúng ta còn hai lớp ạ. Và bây giờ chúng ta bỏ phần này ra. Sau đó chúng ta khép bên này lại. Và đây là chúng ta đã khép hai đầu bên lại. Ở điểm này bạn chia ra, có nghĩa là sát ở đường eo có 1 ly, bạn xuống là 1 xăng. Sau đó từ 1 xăng này là bạn cắt xuống là 4.5 xăng. Và bây giờ chúng ta vẽ để giãn rập cho phần xếp ly ạ. Bạn vẽ hơi cong lại nha. Mình thay đổi bút nha, để cho các bạn nhận ra cho dễ. Ở trên này mình xuống ít lại một chút, và sau đó phần dưới thì mình xuống nhiều một chút nha. Đây ạ. Bây giờ chúng ta cắt ạ. Và khi bạn cắt thì bạn chừa ra khoảng 0.2 cm ở đây nha. Bạn mở rập ra như thế này để bạn có phần ly nha. Bạn dán rập xong, bạn dán thêm một miếng giấy lên như thế này. Và bạn lưu ý muốn đổ cho nó nhiều, có khoảng cách nhiều hơn một chút nha. Có nghĩa là mình lấy khoảng cách khoảng từ 6 cm ạ. Và bạn cắt như thế này. Như thế này. Thì sau đó thì bạn mới xếp. Từ ở đây bạn xếp nót lên. Khi bạn nót lên thì ngay chỗ này nó có cái phần đổ nè. Có nghĩa là khi bạn trừ hao ra nhiều hơn một chút so với phần rập, bạn lưu ý trước khi bạn cắt dặn rập là bạn phải cắt một lớp lót ở bên trong trước khi bạn dặn rập nha. Để khi bạn xếp lại lớp lót là phần chính để nó chuẩn được cái form cho bạn ạ. Bạn lưu ý giúp mình ạ. Cách thứ hai thì hai mí này bạn gặp lại mí bên này và mí rẽ bên này thì bạn gặp lại ở giữa. Bạn xếp như thế này. Đây. Ghép hai mí lại. Đây, mí bên này và ghép mí bên này. Bạn lưu ý khi bạn chừa ra như thế này thì bạn gạch dấu nha, để khi bằng hai mí bạn xếp lại để cho nó dễ ạ. Và khi bạn xếp mí thứ nhất xong, mí thứ hai bạn để dùng lại một chút, có nghĩa là thụt vào bên trong này một chút để đoạn này nó dùng lại để nó đổ phần này ra. Và sau đó mí này và tiếp tục mí này, hai mí này bạn chụm lại. Bạn chụm, bạn xếp là bạn để dùng lại một chút. Sau đó bạn đặt cái miếng lót vào ở dưới và bạn gọt cho đều ở phần này lại theo phần lót nha. Và tiếp đó thì bạn may ở đây. Và ở đây là có một đường. Bạn may ghép lại xuống như này thì bạn sẽ ở đây ra. Bạn sẽ ở điểm này ra là chúng ta có độ xẻ nha. Là ở đây hai lớp và ở đây cũng hai lớp, bạn lưu ý ạ. Và ở điểm này thì thân trước của chúng ta là như thế này ạ. Và đây là phần cúp ở trên.
Chúng ta tiếp tục làm phần cúp ở trên ạ. Và trước khi chúng ta xếp ly cho phần cúp ở trên thì bây giờ bạn phải cắt thêm một lớp ở trong. Có nghĩa là phần cúp này chúng ta vẫn hai lớp, lớp trong và lớp ngoài ạ. Lớp ngoài là xếp ly và lớp trong là để chúng ta đỡ cái phần xếp ly để cho nó được đẹp đứng form ạ. Chúng ta cắt lớp trong cho cúp ngực ở trên. Trước tiên là bạn phải cắt trên keo, sau đó bạn ép vào vải ạ. Ví dụ đây là keo, bạn xếp đôi lại như thế này nha. Sau đó chúng ta đặt cúp của thân trước lên thật thẳng như thế này và chúng ta cắt. Bạn lưu ý khi chúng ta cắt phần lớp trong của cúp thì bạn phải cắt ngay điểm đuôi pen là dưới ngay đường chân ngực, là bạn phải nhô xuống một chút để khi chúng ta khép pen lại là điểm này được thẳng nha, không bị hụt ạ. Và khi cúp trong thì điểm này là bạn cắt ra nhé, bởi vì khi có một tam giác ở giữa này là bạn cắt một lớp von thôi ạ. Bây giờ chúng ta cắt bỏ miếng giữa này ra. Cúp trong của chúng ta là như thế này. Khi bạn chít bên lại thì điểm này sẽ được thẳng nha. Đó. Bạn chít bên lại thì đường này sẽ được thẳng ạ. Cho nên khi bạn cắt là bạn nhô lên một chút. Còn phần lớp ngoài thì một đổi nữa chúng ta xếp ly sẽ điều chỉnh được phần này nhô lên ạ. Chúng ta để phần lớp trong này ra một bên. Và đây là phần cúp ngực của lớp ngoài. Bây giờ chúng ta cũng cắt miếng giữa này ra nha. Cắt ở phần tam giác giữa ra xong thì bây giờ còn hai cúp ngực cho hai bên. Như ban đầu mình có nói là xếp ly chân ngực có hai phương pháp. Bây giờ chúng ta dùng phương pháp 1 trước ạ. Bây giờ chúng ta khép phần bên đứng và khép phần bên sườn lại. Bạn cắt chừa lại một chút nha. Chúng ta dán lại như thế này. Và sau đó chúng ta gập đôi hai phần cúp này lại. Và chúng ta điều chỉnh đường sườn. Chúng ta có hai phần cúp như thế này. Chúng ta khép bên ngực lại như thế này xong. Bạn chuẩn bị mút ngực hoặc là bạn cũng có thể ướm lên trên tượng của Malaken để có được phần nhọn ngực như thế này để chúng ta xếp ly nha. Bạn ướm phần ngực sau lên, đó bạn định hình những góc này lại, không bị xê dịch phần ngực của chúng ta nha. Điểm này và đến điểm này thì bạn chia ra lấy 1/3 ở ngay góc này. Và sau đó thì bạn làm y như trong mẫu, là từ ở điểm này ra là 0,5 cm thì bạn vẽ. Bạn muốn tạo điểm này lớn hay nhỏ thì phụ thuộc vào ngực của mình lớn hoặc nhỏ nữa nha. Là ở đây là chúng ta đính đá. Mình ví dụ đây là phần đính đá nha. Đây. Và sau đó bạn phủ miếng vải lên phần cúp ngực theo chiều góc xéo như thế này ạ. Và bạn ấn định hình cái phần mà để bạn đính cườm nha, ở điểm này ạ. Rồi sau đó chúng ta xếp ly ở dưới phần chân ngực ạ. Và khi xếp ly thì bạn tải các ly đều ra nằm ở giữa của đường ben nha, ở giữa đường ben ở dưới chân ngực ạ. Bạn lưu ý khi bạn đặt vải lên bạn xếp là bạn ghim kim lại các đầu này nha, để cho nó được giữ lại. Và sau đó thì chúng ta xếp. Bạn xếp quan trọng là ở đây cho nó thiệt đều. Sau đó bạn vuốt lên như thế này. Bạn cảm thấy cái độ xéo, tại sao ở đây chúng ta còn góc độ xéo là bởi vì khi độ xéo thì khi bạn vuốt lên như thế này thì độ múi rất là đẹp ạ. Và khi xếp ly phần dưới xong thì bạn ghim kim định hình cho xung quanh phần cúp ngực, rồi chúng ta sẽ cắt vải dư ra. Chúng ta gọt ra là chúng ta có phần nhún như thế này. Và khi bạn gọt thì bạn gọt dư ra một chút. Và sau đó thì đây là gối ủi nè. Thì bạn mới đặt cái phần này lên. Ngay cái đầu gối ủi nè. Là sau đó thì bạn mới để cơ như thì bạn ghim cái kim cúc nè. Kim cúc bạn ghim ở đây để giữ được định vị. Và
bạn căng ra như thế này thì đoạn này là điểm xéo, cho nên khi bạn căng ra bạn ủi là rất là đẹp. Và bạn căng ra như thế này thì sau đó bạn mới lấy bạn mới ủi lên, một tay thì vịn và một tay thì bạn ủi. Và bạn ủi bạn lưu ý là phà hơi nha, ủi bằng hơi sẽ có cái độ bung nhẹ hơn. Đó, bạn kim ở đây và bạn ủi ở đây. Khi bạn ủi cái phần ly này được xếp lại, xếp múi như thế này, sau đó thì bạn mới đặt phần cúp này lên và sau đó thì bạn mới gọt lại nha. Có nghĩa là chúng ta đã có phần cúp đều như thế này thì bây giờ chúng ta gọt đều lại. Khi bạn gọt đều thì phần dưới này bạn gọt cho nó hơi nhô một chút để nó có cái độ thẳng nha. Đó. Sau đó thì bạn may định hình của hai miếng vải, bạn định hình phần cúp và phần vải xếp, bạn may lại thì chúng ta có phần cúp như thế này. Về điểm ngoài này là để bạn đính đá nha, có nghĩa là bạn đính đá ở điểm ngoài này. Sau đó phần cúp bên này thì bạn cũng làm tương tự như vậy thì chúng ta có điểm cúp. Còn phần ở giữa này là miếng lưới hoặc là miếng von cùng màu. Đây ạ. Mình chỉ ví dụ một bên để cho các bạn xem nhé. Bạn lưu ý khi bạn xếp ly là bạn không nên xếp tràn ra ngoài ngực này. Nếu bạn xếp tràn ra ngoài ngực này thì sẽ bị to và không có được đứng form. Bạn chỉ xếp từ ngay cái đoạn ly này thôi ra đến đoạn đây là đẹp nhất nha. Đầu tiên, đây là phương pháp mà mình xếp ly đầu tiên. Là phương pháp này, một miếng vải xéo rời xếp trực tiếp lên trên cúp ngực của chúng ta. Rồi bắt đầu bây giờ chúng ta cắt giãn rập để làm phương pháp thứ hai ạ. Nếu mà làm phương pháp thứ hai thì bạn vẽ dấu của cái phần điểm này để có một cái form để chúng ta đính đá nha. Trước tiên là ngay đường bên này là bạn rẽ một đường thẳng. Sau đó từ điểm bên, từ đường thẳng bạn lấy ra là 1.5 cm. Bạn vẽ thẳng tiếp một đường. Chúng ta có hai đường như thế này, bạn rẽ ra. Và sau đó từ điểm đường bên nè, chúng ta ra ở đây là 1.5 cm để khi chúng ta có một cái bên nhỏ bên này nữa. Bạn mới bấm ra đây. Bạn bấm đừng có đứt nha, có nghĩa là bạn chừa một chút xíu ạ. Chúng ta có hai phần ly như thế này ạ. Từ điểm bên bạn lấy ra là 1.5 cm. Giống như bên này, khoảng cách của chúng ta là 1.5 cm. Bây giờ từ điểm 1.5 cm này thì bạn từ ngay đầu vai nè, bạn lấy ra cũng là 1.5 cm. Bạn rẽ lên đây, bởi vì cái ly của chúng ta là đi xiên lên như thế này ạ. Đây, và bây giờ chúng ta sẽ cắt đường vẽ này ra để giãn rập cho xếp ly ạ. Và bạn lưu ý khi cắt lên đến đầu ly này thì bạn giữ lại một chút xíu ạ. Có nghĩa là các bạn chừa lại khoảng 0.2 cm ạ. Đây là bạn có điểm giãn rập. Lưu ý đây là ngay điểm khoảng cách của đường sườn nha. Có nghĩa là khoảng cách đường sườn vào từ 6 đến 7 cm. Bạn không có được xếp tràn ra ngoài đường sườn này thì cái phần ngực của bạn sẽ giảm đi, cái phần vuông ngực của bạn nó sẽ không được đẹp ạ. Mình mới vừa dán một miếng giấy khác lên để chúng ta giãn rập cho phần ly. Và mỗi ly này thì bạn giãn rập ra là 2.5 cm nha. Và sau đó thì bạn cắt. Và bạn lưu ý khi bạn cắt phần dưới này là bạn chừa ra khoảng 1.5 cm. Sau đó chúng ta xếp lại xong rồi chúng ta sẽ điều chỉnh lại nha. Bây giờ chúng ta xếp ly ạ. Bạn xếp mí này và cùng mí này ghép lại. Có nghĩa là chúng ta hai mí mà giãn rập ra nè thì bạn xếp hai mí này ghép lại. Đây. Đây ạ, bạn thấy rõ không ạ? Chúng ta có phần xếp ly là như thế này. Bởi vì trong mẫu là những ly được tỉa lên như thế này nha, cho nên chúng ta xếp là như thế này. Còn phần này thì chúng ta xếp để cho được vuông ngực ạ. Và chúng ta điều chỉnh lại. Phần dưới này
Bây giờ chúng ta điều chỉnh lại. Đây, trong mẫu hồi nãy chỗ này nó bị thiếu một chút ngay điểm bên, thì bây giờ bạn điều chỉnh chỗ này nó hơi xuống một chút để khi được cân bằng với đường này nha, cho nó được thẳng. Chúng ta có phần cúp ngực dạng rập là như thế này ạ. Khi bạn đặt lên rập vải là bạn canh ở miếng giữa này là vải dọc nha, ở sống giữa của miếng này nè. Đó, bạn canh như thế này thì vải của bạn sẽ được đẹp và không bị chẹo vải ạ. Và sau đó thì bạn giãn rập ra, rồi tiếp tục bạn chừa đường may là 0,5 cm. Phần dưới này là bạn chừa 1 cm cho đường may để khi chúng ta may vào miếng nẹp ở dưới giữa eo và chân ngực ạ. Và mình ví dụ đây là chúng ta cắt miếng lưới hoặc là miếng von ở giữa nha. Bạn trải vải thẳng ra như thế này thì bạn gập lại như thế này. Bạn cắt, có nghĩa là phần trên này là chúng ta gập đôi, bởi vì phần trên này là đường thẳng, cho nên chúng ta gập đôi để được sạch phần trên này cho đẹp nha. Phần lưới giữa là bạn cắt chừa đường may ra như thế này. Chúng ta có gập đôi lại như thế này ạ. Và gập lại như thế này nha. Đây. Và bây giờ tiếp đó chúng ta cắt phần đai giữa. Có nghĩa là phần đai giữa này, phần trên chân ngực sẽ được rộng hơn là phần eo ở dưới, cho nên chúng ta không thể cắt thẳng được. Vì vậy, bạn chuẩn bị đai giữa này là bạn cắt keo nhé. Và bạn chuẩn bị, ví dụ đây là keo đôi, bạn xếp lại như thế này. Và sau đó thì bạn gạch một đường thẳng ở trên này. Tiếp đó bạn đo từ ở điểm bên trên đến điểm sống giấy là bao nhiêu, 7,5 cm, thì bạn cũng đo ra đây là 7,5 cm. Và tiếp đó từ đường bên bạn ra tới đường sườn là bao nhiêu, 11,5 cm, thì bạn đo ra là 11,5 cm ở đây. Hoặc là bạn cũng có thể đo vòng chân ngực của chúng ta để bạn lấy ở điểm này nha. Có nghĩa là chúng ta vòng thước lại để đo vòng chân ngực ạ. Và đây là một dấu. Tiếp đó bạn tính bảng này xuống là bao nhiêu, 6 cm. Thì bảng này chúng ta đo xuống 6 cm như thế này. Bạn gạch dấu. Và sau đó đường dưới này thì các bạn tính bằng 1/4 của vòng eo nha. Sau đó chỗ này thì bạn vẽ hơi cong nhẹ xuống. Và đây là bảng đai cho thân trước. Giờ chúng ta quay lại thân sau nha. Và thân sau như thế này, thì thân trước ngay điểm eo thì chúng ta có rã bảng eo, thì bây giờ thân sau bạn cũng rã bảng eo, để khi chúng ta ráp lại là giữa là của thân sau và thân trước đều có bảng eo tròn luôn nha. Và đây là điểm eo, thì chúng ta lấy lên 6 cm bằng bảng eo của thân trước ạ. Và sau đó bạn cắt ra. Và khi bạn cắt ra như thế này, đây là đường sống lưng ngay điểm eo, bạn giảm xuống 0,5 cm. Và đây là điểm sống lưng ngay đường chân ngực, bạn giảm lên là 0,5 cm. Sau đó từ điểm 0,5 cm của điểm eo, bạn mới vẽ đến ngay đường mà chúng ta chít bên lại như thế này nha. Bạn vẽ xéo lên ạ. Ở đây cũng vậy. Và khi bạn vẽ xéo lên như thế này thì bạn gọt bỏ điểm này. Có nghĩa là chúng ta giảm được cái độ sống lưng ở phía sau, có được gãy một chút cho nó đẹp à. Thì sau đó điểm này thì bạn chít bên lại. Khi bạn chít bên lại thì như thế này là đường này nó được thẳng à. Bởi vì chúng ta giảm ở đây rồi thì đường này sẽ được thẳng nha. Và phần này cũng vậy. Khi bạn chít bên lại, đường trên này thì sẽ được thẳng à. Phần trên này bạn cũng cắt nhân cho 2. Có nghĩa là chúng ta có 2 lớp. Và phần dưới này thì bạn cũng 2 lớp nha. Nhân 2. Tất cả toàn bộ mẫu đầm này là 2 lớp. Nhưng mẫu đầm mà 2 lớp thì bạn nên mua vải lớp ở trong mỏng hơn và hơi co giãn nhẹ một chút sẽ đẹp hơn ạ. Bạn lưu ý điểm này giúp mình nha.
Và đây là đường chúng ta vào dây kéo ạ. Và đây là bảng đai. Thì khi bảng đai này, bạn xếp đường bên này lại, bạn giảm và bạn như thế này là bạn cắt ở trên keo nha. Khi bạn cắt trên keo là bạn chừa đường may. Khi bạn cắt trên keo, bạn chừa đường may, đây là đường vào dây kéo. Ở sau này là 1.5 xăng cho đường may, và ở đây là 1 xăng, và đây là đường sườn là 2 xăng cho đường may. Và đường may dưới này là cũng 1 xăng cho đường may. Và đây là đường sườn, bạn chừa đường may là 2 xăng cho đường may. Và bạn lưu ý mẫu đầm này, phần lót trong thì dài đến ngay điểm đuôi cá đây thôi nha. Có nghĩa là phần xòe này chỉ một lớp vải thôi ạ. Và đây là mình ví dụ cách chừa đường may cho đường sườn của đầm đuôi cá ạ. Ví dụ bạn cắt một cái phần rập giấy lên như thế này, khi đó bạn đặt lên trên vải, bạn vẽ form như thế này. Chúng ta vẽ như thế này xong, bạn gạch dấu những điểm này để khi bạn may vào, đường sườn của thân trước và thân sau được khớp lại với nhau các điểm này để cho nó được đẹp nha. Và sau đó bạn vẽ trên vải form như thế này, sau đó bạn cắt thì bạn chừa đường may như thế này. Và đây ạ, cách chừa đường may cho đường sườn đầm đuôi cá là ở đây. Ở tất cả từ trên đường sườn bạn chừa xuống đến đây là 2 xăng cho đường may. Và đến ngay cái điểm mà chúng ta nhấn đuôi cá là bạn chừa là 1 xăng cho đường may ở đây. Và ở đây cũng vậy, từ điểm này là bạn chừa xuống là 1 xăng cho đường may. Và cả ngay sườn của thân trước bạn chừa đường may giống y như ở đây nha. Bạn lưu ý ạ. Mình chỉ ví dụ ở một phần này thôi để cho các bạn nắm bắt cách chừa đường may vào đầm đuôi cá cho dễ ạ. Đây ạ. Bạn vẽ một cái rập form như thế này, sau đó bạn vẽ đường phấn để chúng ta có được, để đường phấn đó là làm điểm chuẩn cho chúng ta may. Và sau đó thì bạn chừa đường may ra, và đến chỗ này thì bạn gạch nhấn xéo xuống, và chỗ này thì bạn giảm xuống chừa đường may 1 xăng, bởi vì độ rộng này là bạn chừa 1 xăng cho nó đẹp, chứ nếu chừa nhiều là sẽ bị tức ạ. Sau đó thì phần sau này là bạn vào dây kéo và xuống đến đây thì bạn mới may ra đây. Và miếng đai của thân sau thì bạn cũng nhân 2 nhé, lớp trong và lớp ngoài ạ. Và khi may thì các bạn may như thế này sẽ đẹp hơn ạ. Và đường sườn của phần cúp trên của thân trước và đường sườn của phần cúp trên của thân sau thì bạn vẫn may lại. Sau đó thì bảng đai, đường sườn của bảng đai ở giữa thì bạn cũng may lại. Khi bạn may tròn lại thành phẩm 3 phần, phần trên, phần giữa và phần dưới như thế này. Và sau đó các bạn may nối lại từng phần từ điểm xóng dây kéo bên này, may qua điểm xóng dây kéo bên kia. Và bạn may như vậy khi bạn mặc đầm lên thì được rõ ràng từng form, ngực, eo, mông sẽ đẹp hơn ạ. Và một lần nữa các bạn lưu ý giúp mình là công thức của mình là chưa có đường may ạ. Giờ mời các bạn xem. Mình mới vừa dán form của thân trước lại và ướm lên trên cốt Malacan để cho các bạn xem form đầm của chúng ta. Ở phần này là bạn chỉ đính đá hoặc là đính cườm lên thôi nha. Có nghĩa là chỗ này và chỗ này là cùng một loại vải nha. Và ở phần giữa này là bạn thay vào miếng giữa này, một là lưới da hoặc là miếng lưới cùng màu ạ, để cho nó tô điểm này lên để nó đẹp hơn ạ. Và ở đây là bằng vải ngang và bằng miếng đai bằng vải ngang. Đây là điểm dưới chân ngực nha, và dưới eo ạ. Phần tay của chúng ta là đây ạ. Và đây là cách xếp phủ vải ạ. Khi cách xếp phủ vải này thì bạn để một miếng mút ngực giống như hồi nãy mình có chia sẻ. Sau đó bạn phủ một miếng vải lên, bạn xếp đi đường này là bằng vải xéo nha. Đây là cách xếp, có nghĩa là chúng ta có 2 cách xếp cho phần chân ngực này. Một là xếp giãn rập, 2 là bạn xếp phủ vải lên là chúng ta như thế này ạ. Bạn may phần cúp là bạn lộn cái phần này lại trước của lớp ngoài, sau đó bạn mới lộn từ phần dưới lên đến phần cổ, cả lớp trong và lớp ngoài lên đến đây. Sau đó thì bạn kẹp cái phần này lại là ở giữa, có nghĩa là chúng ta may lộn một lớp này là phần kẹp ở giữa và có lớp trong và lớp ngoài. Đây là phần cách may nha. Và phần tay thì mình không nói nữa. Sau đó khi bạn may là bạn may đường sườn của phần cúp trên của thân sau và thân trước lại.
Sau đó thì bạn may phần đai, bạn may đường sườn của miếng đai nè, bạn may nối lại từng phần. Phần cúp trên bạn may tròn lại của giữa thân sau và thân trước, bạn nối tròn lại chừa lại chỉ đường may ở phía sau dây kéo. Và phần đai cũng vậy, bạn nối đường sườn lại và chừa đường may ở phía sau dây kéo. Và phần thùng đầm cũng vậy, bạn cũng may nối đường sườn lại và chừa đường may ở phía sau dây kéo. Khi bạn may vào từ điểm sau dây kéo, có nghĩa là phần này 2 lớp, bạn ập lớp trên và lớp dưới, phần này nằm ở giữa của phần 2 lớp đai để giấu mí. Và bắt đầu từ điểm sau dây kéo bên này thì bạn may qua đến điểm sau dây kéo bên kia nha. Bạn may tròn phần trên này lại, sau đó bạn ủi thẳng ra. Và tiếp đó khi bạn may phần này thì bạn cũng kẹp ở phần giữa, bạn lộn lại của 2 lớp phần thùng dưới, để khi chúng ta may là sạch luôn cả phần trong và phần ngoài. Nếu mà các bạn đã biết qua những cái cách may như vậy rồi thì các bạn bỏ qua giúp mình ạ. Và mẫu đầm này rất nhiều chi tiết cho nên video quá dài, rất mong mọi người thông cảm ạ. Và mình vừa hoàn thành xong mẫu đầm như trên. Hy vọng mọi người yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình, chân thành cảm ơn rất nhiều. Chúc tất cả mọi người luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống ạ.